không ăn nữa. Con về đây là con cảm ơn mình là cảm ơn à, gia đình của chú với em tạo cái điều kiện cho hai đứa chồng con gặp nhau. Chắc con ở nước ngoài không phải về á. Oh.
Bảo sẵn
thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương biến hoa hôn bên trường tôn, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi bụi trầu cây và hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một làn đầy hoa thiên lý em. Không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lau. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nhìn nắng hàng cao xanh rạt rào. Bên giàn thiên lý bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương biến hoa hôn bên chồn cồn, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm. Hỏi bụi trầu cây và hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em đềm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Gặp ai cũng mừng gặp ai cũng con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây
cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Ngồi xuống chờ ngồi xuống nữa. Thấp tí rồi. Rồi.
đến cái phần là dân rượu cho quý bà con nội ngoại. Bây giờ gót là đưa cho cô chú rể dân cho ông nội. Em để bao nhiêu đi cô dâu mời đi, cô dâu mời kìa. Cậu ngồi xuống cái cậu chưa đổ rồi, đổ rồi. Đưa cho thà Thảo Cầm bên kia đây hả? Để ông bạn đi em. Để bà con dân cho ông nội là trước ngày trồng đại ngày vui hôm nay là cũng như là con cháu đó dân cho ông nội đi rượu để chúc cho ông nội là sống lâu trăm tuổi. Gót cho cô hai. Cũng ngày vui hôm nay là để đáp lại chúc cách chân tình của cô hai để cho cô hai đi ngủ đi là cũng thay cho mặt cô dâu thì chú rể cũng kính chúc cô hai là luôn luôn được mạnh khỏe. Cô Tư. Cô Tư kìa. Cô Tư sáu. Cô sáu rồi tới bảy. Cô Sáu. Cô hai cũng làm ly đi chứ. Cô hai cũng làm ly đi chứ. Nữ đi cộng chiền tôi ngại lắm. Thì tới đây cái gì bà mợ. Bà mợ hả? Mời mợ đi. Thả nước vô. Mời luôn đi. Nãy có mời hai má nữa chưa? Chưa hai mà hai. Còn hai mẹ mà. Con ông già bà già rồi giờ vợ sao? Sao cuối cùng nữa. Hết phần này mới tới nào mới tới. Ông này chuyện lễ ơi, cũng bạn vui lắm. Hai chồng mình vui để cho rút hai ly để thôi là. Cái phần này là không thể thiếu trong cái buổi lễ hôm nay. Đó là về cái phần là cha mẹ. Trước ngày vui hôm nay là bây giờ là ông bà xưa ta cũng có dạy rằng công cha như ngọn núi cao, nghĩa mẹ như biển bao la dạt dào. Dù cho trả nghĩa cỡ nào, không sao trả hết ơn người sanh ta. Vậy cô dâu chú rể cùng chung cho hai đứa cha tài mỗi một người ly rượu để tỏ lòng hiếu kính. Và cũng có câu công cha mẹ từng tạo sống ông nuôi con công lớn, cha cũng chất dưỡng suốt đến ngày mới phụng dưỡng được đời con. Trước ngày trọng đại hôm nay, vậy cô dâu chú rể dâng hai ly rượu cho hai đứa cha tài mỗi người một ly. Nuôi con không lớn là không có cái gì mong muốn bằng là được con mình được có thành gia lập thất. Trước ngày vừa ngay là cha mẹ cũng muốn hỏi là vô là cái kia nó bỏ cả đỡ cầm người bên xíu luôn đi. Rồi hai chồng cùng đi một cái đây. Đúng rồi. Rồi cạn à. Rồi.
Phải rồi, đàn ông đi nè, trắng đàn bà đi đỏ phải rồi. Không được rồi. Rồi cái phần đang có hai ly rượu không? Có hai ly rượu. Rồi cho hai bà xưa hai màu hồng nè. Dạ. Rồi cầm lên cái kia. Rồi con dâu thì dâng cho mẹ chồng rể, dâng cho mẹ vợ. Nè là phần thứ ba là ý kiến của họ nhà gái. Họ nhà gái cũng đại diện cho ý kiến của mình. Rồi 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 rồi. Sự làm thì okay, thấy trước tôi thấy là đến đây nhà trai tiếp gắn mạnh. Đó là niềm hãnh diện của gia đình và của ông bà và ông ra. Chúng tôi mong sao trước khi là nhận tiệc ra về vậy cũng còn với ai và tôi cũng hay chán tôi đâu cũng để được căn năm hạnh phúc và ông bà cô bác bên hậu nhà trai nhà gái vui vẻ tiệc tùng ăn quan được như là mọi chuyện như ý rồi vỗ tay chúng tôi cũng xin thay mặt họ nhà trai xin ghi nhận lời của họ nhà gái. Tiếp theo là phần anh chị. Chị cháu chúc cho em làm sao phải nói lớn lên rồi cho ta thôn vô rồi đó. Rồi anh chị cùng đi nhìn cái đây cái, nhìn cái đây ngoài cái này. Nhìn cái này anh ơi. Nhìn cái này, nhìn cái này. Chị đây. Anh ba cũng lớn lên đi. Cho chú Tiến cho năm hạnh phúc. Đây thường tá gà đó lớn lắm. Tá liền lớn lắm. Kêu ông Thuận với đến ra cho biết em rồi chứ. Cái đại đi. Em khỏi em. Đó đi. Vậy là xong phải không? Rồi tiếp tục còn gì đó. Thành công tốt đẹp qua sự chứng kiến của các đôi thân tộc hai họ coi như tình yêu đôi lứa của là Thảo và Ngân là vô cùng trong sáng. Vậy chúng ta cho một lượt vỗ tay để chúc mừng cho hai họ và kết thúc buổi lễ. Thank you.
gian phụng hòa mình.
chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chan, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Xây trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong, vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi, anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều.